giữa biển người đổ về lễ hội đền Hùng 2019, loa phóng thanh ban tổ chức liên tục thông báo tìm trẻ lạc và tìm phụ huynh trẻ em bị lạc. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sáng ngày 13 tháng 4, mùng 9 tháng 3 âm lịch, hàng chục nghìn du khách thập phương khắp nơi đổ về lễ hội đền Hùng 2019, Phú Thọ, Vãn Cảnh, dâng hương tưởng nhớ các vua hùng. Đền Hùng năm nay khai hội đúng vào dịp cuối tuần nên lượng người đổ về hành hương tăng đột biến so với trước đó 1-2 ngày. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Quảng trường dẫn từ cổng lớn bãi đổ xe tới chân núi Nghi Ả Lĩnh trở thành một biển người tấp nập. Hình ảnh ghi nhận vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay, đoạn đường từ chân núi Nghi Lĩnh lên đền Hạ ùn tắc, người dân nhích từng bước lên núi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc dù thời tiết sáng nay tại Việt Trì khá mát mẻ, trời không nắng nóng nhưng nhiều người dân, đặc biệt là trẻ nhỏ phải chịu cảnh mồ hôi nhễ nhại giữa biển người bí bức. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc dù lễ hội vài năm gần đây không còn cảnh leo trèo đường núi, chen chân hỗn loạn nhưng loa phóng thanh liên tục thông báo tìm trẻ lạc và tìm cha mẹ có con bị lạc. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo thông báo thì nhiều trường hợp là trẻ nhỏ đi cùng ông bà và bị lạc. Biển người lễ hội đền Hùng thực sự không dành cho người già và trẻ nhỏ khi họ không thể tự chăm sóc tốt được cho nhau. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hai cậu bé 6 và 7 tuổi được một chiến sĩ cảnh sát phát hiện lạc cha mẹ giữa đường lên núi, thậm chí còn sợ hãi, hoảng loạn tới mức không nhớ nổi tên đầy đủ của cha mẹ, số điện thoại hay quê quán ở đâu. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Các cậu bé chỉ biết ngơ ngác, giáo giác đảo mắt ngóng tìm người thân một cách vô vọng giữa biển người đang di chuyển. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là bài học kinh nghiệm cho nhiều gia đình, bậc cha mẹ về việc chăm sóc bảo vệ con cái và truyền dạy các kỹ năng mềm trong cuộc sống. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mọi trẻ nhỏ bị lạc đều được đưa về nhà phát thanh đền Hùng tại chân núi Nghi Lĩnh để hỗ trợ tìm người thân. Tại đền Hạ, do quá đông du khách thập phương, khu vực nghỉ chân không đủ đáp ứng, nhiều người mệt mỏi ngồi nghỉ luôn bên cạnh thùng rác. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vất vả vất vưởng là trẻ em và vật giữa đám đông tấp nập, hối hả qua lại. Tình trạng quá tải đường lên núi đã khiến ban tổ chức phải lập rào chắn, phân luồng điều tiết lượng người hành hương từ phía cầu thang quảng trường lên núi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc dù được thông báo rõ ràng qua loa phóng thanh, cảnh tượng trên nhau cũng không tránh khỏi, ai cũng mong lên được núi sớm hơn người khác. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dự kiến trong ngày mai, chính hội mùng 10 tháng 3 âm lịch, lượng người đổ về lễ hội đền Hùng còn đông hơn nữa. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dưới chân núi, dòng người vẫn nô nức đổ về núi Nghi Lĩnh. Cụ Nguyễn Thị Quân, dân tộc Dao, Tuyên Quang, cùng con cháu trong nhà phải đón xe từ 2-3 giờ sáng, 10 giờ mới kịp có mặt tại lễ hội để dâng hương. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều gia đình, đoàn người tay xách nách mang khệ nệ mang theo đồ lễ, đồ ăn uống lên núi. Có gia đình còn chuẩn bị chu đáo, cắt theo tấm chiếu để trải ra nghỉ ngơi trên núi. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một đôi bạn trẻ có sáng kiến đeo túi ni, lon đồ ăn trên vai thay vì xách tay. Một số thanh niên mặc quần đùi, áo đi biển hình chuối vô tư lên núi.